Xin chào tất cả các bạn và các em học sinh lớp 11 thân mến. Hôm nay chúng ta sẽ giải tiếp phần bài tập trong sách giáo khoa lớp 11 cánh diều, phần lượng giác các em, bài 1. Đồng thời chúng ta đã giải tới hết bài số 3, bây giờ ta sang bài số 4. Bài số 4 là tính các giá trị lượng giác của góc alpha trong mỗi trường hợp sau. Trường hợp thứ nhất là sin alpha bằng căn của 45/4. Thì với alpha là lớn hơn pi trên 2 và nhỏ hơn pi, thì ta đi tính cos alpha, tan alpha và cotan alpha. Như vậy sin alpha bằng căn 15/4. Đây số 4 này. Và alpha lớn hơn pi chia 2, nhỏ hơn pi. Alpha lớn pi chia 2, nhỏ hơn pi là chỗ nào? Đây là trục cos này, đây là trục sin này, đây là 1, 0, là 1. Alpha lớn không, nhỏ hơn pi, lớn pi chia 2 chỗ này. Đây cái đường tròn nha, còn cái số này là trên cái trục. Đây là pi đây. Như vậy alpha mình nằm trong đây. Alpha mình đã nằm trong đây thì sin nó sẽ dương và cos nó sẽ âm. Nha, bởi vì sin nó nằm trên số 0 và cos nằm bên trái không, nhưng mà nó cho sin dương rồi nè. Đó, nó cho sin dương rồi thì tìm cos. Nó có cos bình phương alpha cộng sin bình phương alpha là bằng 1. Suy ra cos alpha, cos bình phương sẽ bằng 1 trừ sin. Mà đây cos cho nên là lấy căn. Nhưng mà vì là cos là mang dấu gì đây? Cos mang dấu âm, cho nên ta để cái dấu âm vào đây. Sẽ bằng âm căn của 1, căn 15/4. 15/4 là bình phương lên là nó sẽ là 15/16. 1 trừ bằng 15/16 là vậy, chỗ này nó sẽ bằng trừ 1/4. Rồi tan alpha bằng sin alpha với cos alpha. Sin alpha là bằng căn 15/4. Đây là trừ 1/4. Vậy trừ căn 15. Như vậy cotan alpha sẽ bằng 1 trên tan alpha sẽ bằng trừ 1 trên căn 15. 15 là xong. Tiếp tục câu B. Cos alpha bằng trừ 2/3 là alpha như vậy mình thấy góc alpha nằm đâu? Trừ pi, nhỏ hơn pi. Trừ pi là đi từ đây qua đây. Như vậy bài này có đặc biệt. Không có em, lớn hơn trừ pi và nhỏ hơn không. Nhỏ hơn không nha. Không là đâu? Không là đây nè. Không là trên cái góc này, còn ở trên cái trục này là trục số 1 nha. Nhớ sin đây là 1. Trên cái trục này là trừ 1 nè. Đó. Như vậy mình thấy
không trên cái trừ bi này á thì góc trừ bi cho đến không này là góc cốt là mà nó mang dấu âm nữa, sin nó mang dấu âm luôn nha em, nằm ở dưới này là sin nó mang dấu âm nè, cho nên ta có nè, ta có sin đâu rồi, sin đây nè, cốt bình phương alpha sin sẽ bằng căn của 1 trừ cốt bình phương alpha, nhưng mà vì nó nằm dưới này mang dấu âm cho nên mình phải lấy dấu trừ, bằng trừ căn của 1 trừ cho 2/3. Đó. 2/3 là 4/9, 9 trừ đi 4 là bằng 5, như vậy là bằng trừ căn 5 chia cho 3. Rồi xin ra rồi, tan alpha, tan thì bằng sin alpha chia cos alpha, sin là đây trừ căn 3 chia 3 chia cho trừ 2/3, trừ chỉ trừ thành cộng bằng căn 5/2. Của tan alpha sẽ bằng ngược lại là bằng 2 chia cho căn 5 là bằng 2 căn 5 chia cho 5. Đó là câu B như vậy. Qua câu C. Câu C là tan alpha bằng 3. Alpha lớn hơn trừ bi, nhớ không? Như vậy ta có gì đây? Ta có công thức gì đây? Ta có công thức là 1 trên cos bình một là bằng sin bình chia cos bình, cos bình cộng sin bình, cos bình chia cos bình là bằng 1, sin bình chia cos bình là tan bình, mình chia là cos bình sẽ bằng gì đây? Cos bình sẽ bằng mình nhân cái 1 xuống đây, 1 chia 1 cộng tan bình bằng 1 cộng cho là bằng 1/10. Như vậy mình suy ra cos rồi bằng căn của 1/10 các em, căn của 1/10 mà alpha thì nhỏ hơn không, mình thấy tan nè, rồi bằng sin alpha nè chia cos alpha nè, mà mình tan alpha thì dương, sin alpha thì lại âm, sin nằm bên đây, cho nên cos sẽ bằng là sin chia tan này, cos nó sẽ âm nha các em, rồi cos âm trừ căn của 1/10 bằng trừ căn trừ căn 10 chia 10. Đó, sin nè, sin sẽ là gì đây? Tan bằng sin chia cos, sin sẽ bằng cos nhân tan, cos là bằng trừ căn 10 chia 10, tan là bằng 3, như vậy trừ 3 căn 10. Đó. Còn tính cô tan thì bằng 1 nhân tan thôi, bằng 1 nhân tan thì bằng 1/3,
Rồi ta sang bài câu D. Cô tan alpha bằng -2. Alpha lớn hơn không, nhỏ hơn pi. Alpha lớn hơn không, nhỏ hơn pi là nó nằm trên góc cái này, có nghĩa là sin nó dương á. Ta có một cái sin bình sẽ bằng 1 cộng cô tan bình. Như vậy mình có sin là bằng 1. Vậy sin của mình mà nó mang dấu dương nằm trên đây nè, lớn không nhỏ hơn pi là nằm đây sin dương, cho nên sin bình lấy ra căn cho có 1 thêm 1 cộng cô tan bình này. Rồi cô tan là bằng -2. -2 chẳng phải là 4 mốt 1 là 5, nhưng mà căn 1/5 là căn 5/5. Rồi cô tan bằng -2 sin alpha nổi là bằng trừ căn 5 là bằng căn 5/5. Rồi mình có gì? Cô tan alpha sẽ bằng chia sin alpha, cho mình cos bằng sin nhân cho cô tan. Sin là bằng căn 5/5 nhân cho -2 là bằng -2 căn 5/5. Sin này không có dấu trừ em, số 2. Cô tan bằng -2 mà. Cô tan bằng -2. Cho nên cos là bằng -2 căn 5/5. Rồi tan alpha là bằng 1 trên cô tan trừ 1 bằng 2 là xong. Rồi ta sang bằng số 5. Vậy số 5 là cho alpha cộng beta bằng pi. Tính câu A là sin bình phương alpha cộng cos bình phương beta. Câu B là bằng sin alpha cộng cos beta bình phương cos alpha cộng sin beta bình phương. Bài 5 nó như vậy. Tính là A bằng sin bình phương cộng cos bình phương. Sin bình phương alpha cộng cos bình phương alpha. Nhưng mà ta có A sẽ bằng sin bình phương alpha. Beta thì bằng là pi trừ alpha. Cos của pi trừ alpha thì bằng trừ cos alpha. Alpha này pi trừ alpha này. Như vậy mình thấy cos của pi trừ alpha, alpha là đây, pi trừ alpha là đây, hai cái dấu này nó ngược nhau. Như vậy chỗ này nó sẽ là
cốt này bằng trừ cốt. Nhưng mà bình phương này thì cái dấu trừ này cũng mất luôn. Sin phương của cốt phương là bằng 1. Rồi xong. Ta sang câu B. Beta thế nào? Làm luôn này, là sin bình cộng 2 sin cốt cộng 2 sin alpha cốt beta, cốt bình phương beta. Đây là cốt bình phương alpha cộng 2 lần cốt alpha sin beta cộng sin beta bình phương. Như vậy mình sẽ nhập cái sin này với cái cốt này, cái cốt này với cái sin này. Như vậy mình làm nhanh luôn, là đây là bằng 1 cộng cho 2 sin alpha cos beta cộng cos alpha sin beta cộng cho 1 đây. Đây chỗ này sẽ bằng tiếp 1 cộng 1 là bằng 2 sin alpha cos beta, beta thì bằng pi trừ alpha. Cái đây là sin sẽ bằng tiếp bằng 2 cộng 2 sin alpha, sin của cos của pi trừ beta, pi trừ alpha thì còn trừ cos alpha, lại trừ cos alpha. Sin của pi trừ alpha thì nó là bằng sin alpha này. Như vậy chỗ này nó vậy. Như vậy trừ sin pha cos alpha sin pha thì nó mất đi. Còn 0 nhân 2 còn 0, cuối cùng nó bằng 2. Như vậy câu B mình, câu 5 mình là 2. Ta sang bài số 6 là bài cuối cùng trong cái bài này các em. Vì sau mình sẽ học tiếp phần bài số 2. Một vệ tinh được định tại vị trí A trong không gian. Từ vị trí A, vệ tinh bắt đầu chuyển động quanh trái đất theo quỹ đạo là đường tròn với tâm là tâm O của trái đất, bán kính 9.000 km. Biết rằng vệ tinh chuyển động hết một vòng của quỹ đạo trong 2 giờ. Hãy tính quãng đường vệ tinh đã chuyển động được trong 1 giờ, 3 giờ, 5 giờ. Như vậy ta có chu vi của cái dòng vệ tinh này là 2 pi r. Như vậy vệ tinh nó đi trong 2 giờ là nó đi trong một vòng tròn. Như vậy trong 2 giờ vệ tinh đi được này. Đi được là 2 pi nhân r là nhân cho 9.000 bằng 18.000 pi km. Bây giờ vệ tinh di chuyển, quãng đường vệ tinh đi được trong 1 giờ. Nhưng mà trong 1 giờ thì vệ tinh đi được là cái này chia 2 thôi. Là bằng 9.000 pi km. Rồi trong 3 giờ thì vệ tinh đi được là nhân 3 chia 2 và bằng mấy đây? Tính bằng 3 là 27.000 km. Rồi trong 5 giờ, 5 giờ thì vệ tinh di chuyển là bao nhiêu? Thì mình cứ thấy 18.000 pi mình nhân 5 mình chia cho 2 9545. Rồi câu B, vệ tinh chuyển động được quãng đường là 2.000 km sau bao nhiêu giờ?
làm tròn cái kết quả một đơn vị. Thì mình thấy nè, trong 1 giờ là phải di chuyển là 9.000 km, bây giờ phải 2.000 km thì nó di chuyển, nó đi hết bao nhiêu giờ? Thì thời gian vệ tinh đi được quãng đường 200.000 km là lấy 200.000 nhân cho 1 là chia cho 9.000 ly. Như vậy là bằng là 7 giờ. Như vậy phần bài tập của bài số 1 lượng giác trong sách toán cách nhiều các em là đến đây là hết rồi. Và xin chào tạm biệt các em nha. Bữa sau mình sẽ học bài số 2 các phép biến đổi lượng giác. Đó. Lượng giác là mình biến đổi, mình tính sin cos là chủ yếu nha. Rồi mình giải phương trình lượng giác. Còn phải là giải lượng giác, giải phương trình lượng giác là khá hay đấy. Ở đây thầy xin chào tạm biệt tất cả các em. Hẹn clip sau nha.